Xin chào các bạn, hôm nay tôi làm video hướng dẫn các bạn tạo kết nối VPN hoàn toàn miễn phí. Đầu tiên, chúng ta vào cái trang whatimyip.com để kiểm tra là IP hiện tại của mình là bao nhiêu. Đây, IP là 42.113.155.118, IP Hà Nội nhé. Đó, đầu tiên để biết được cái trang cho phép VPN miễn phí đó, ta vào trang VPN Quét.net. Đó. Thì đây là danh sách các VPN cho phép kết nối miễn phí này. À, rồi, Ulim VPN, Password VPN. Đó. Rồi chúng ta vào mục setting nhé. Có chữ setting. Đó. Setting. Rồi, setting rồi ta vào đến mục gì? Network and Internet. Rồi ta chọn mục VPN. Rồi ta tạo kết nối Add VPN. VN Provider ta chọn Windows View. Connect name ta có gì cũng được, VPN miễn phí, đúng không? Separate or address ta copy ở cái mục sao đây, copy cái mục này và copy cái mục này. Đó, ta chọn bất kỳ cái này mà ta thấy khỏe nhất, paste vào đây. Còn VPN type ta chọn mục SSTP, username VPN, password VPN. Đó, save thì ta được cái VPN miễn phí. Connect. Đó, connected. Ok, let's collect, đúng không ạ? Rồi, để xem kết quả nhé. Xem IP hiện tại khi chúng ta chưa VPN đó là 1118, đúng không? Rồi bây giờ ta VPN nhé. Rồi. Connect. Khi nó có connected nghĩa là kết nối thành công VPN. Rồi ta vào enter lại xem IP đã đổi được chưa. Đó, IP đã đổi thành 219.137.242, nghĩa là ta đã VPN thành công, đúng không ạ? Đó, khi cáp quang đứt ta có thể VPN vào thì kết nối sẽ nhanh hơn với những các server ở nước ngoài. Đó, các bạn vào ok nhé. Đấy thì các bạn làm theo các bước như sau. Đó, bước đầu tiên, chuột phải vào biểu tượng mạng ở góc dưới màn hình, chọn Open Network and Sharing Center. Rồi các bạn vào mục Setup a new connection or network. Chúng ta chọn Connect to a workplace. Chúng ta chọn Use My Internet Connect VPN. Đó, rồi chúng ta nhập các thông số, copy server address, internet address, copy phần server address, name ta có VPN free connect, rồi email VPN, password VPN. Rồi chúng ta cái create, rồi chúng ta kết nối như bình thường như Win 10. Đó, đây là các bước. Đó, chúng ta có thể đổi các bạn khác, ví dụ đây ta có thể đổi cái VPN kết nối khác nhau.
Đó, ta vào mục VN tất collect đi. Add và option một exit cái phần server name đổi thành các server khác đó, save này rồi ta back lại nhé, ta kết nối lại connect này đó, connected là thành công. Rồi chúng ta để vào đây connected nhé, kết nối đã thành công. Bây giờ ta xem IP đã đổi nhé, 219.242 nhé, enter đó, thành 241 này. Tương tự ta có thể lấy các cái giải khác nhau đó, lấy các VPN miễn phí khác nhau đó, đây là các IP khác nhau đó. Rất connect này, read này. Đấy, server name khác nhau, đây các cái server miễn phí cho phép ta kết nối VM miễn phí. Quên nó lại nha, connected xem IP nhé, enter 241 nhé, 242 đó. Tới đây tôi hướng dẫn cái video tạo kết nối VPN hoàn toàn miễn phí. Trong trường hợp mạng đang bị đứt cáp quang, kết nối quốc tế rất chậm thì ta có thể dùng cái giải pháp là VPN qua kênh quốc tế để mạng chúng ta truy xuất các cái trang web quốc tế được tốt hơn. Đây cũng là cái mẹo để chúng ta có thể dùng các trang nước ngoài bị chậm khi bị đứt cáp quang. Đó. Các bạn nhớ trang VPN red.net cung cấp tài khoản VPN miễn phí. Đó. Rất nhiều VPN đó, của các quốc gia nhé, Đức, Nhật, Pháp, Nga, Hàn Quốc, Mỹ, Iran, Pháp, vân vân. Đây là những VPN hoàn toàn miễn phí. Các bạn đừng quên đăng ký kênh để xem những video mới nhất tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn.